Đây là cái part number, nó gọi là vào set vacuum switching. Cái này là giống như là cái nó gọi là cái per valve. Hello, xin chào các bạn. Hôm nay mình sẽ hướng dẫn cho các bạn thay cái xe này, Toyota 2017. Ông anh bạn này ông đổ xăng vô, khi mà ông đổ xăng vô đầy á thì ông đề rất là chậm nổ Toyota. Nhưng mà không phải là Toyota đâu, xe nào cũng bị hết. Toyota nè, Hyundai nè, Ford nè. Xe nào mà nó bị hư cái này gọi là per solenoid hoặc là per valve, hoặc nó còn gọi một cái tên khác. Nếu mà Toyota nó gọi là canister vacuum valve. Ok, nó có nhiều cách kêu lắm. Đây là cái part number của nó. Nếu mà các bạn mua ở Toyota đó thì rao cộng thế luôn, khoảng ở Canada đó, tôi nói giá Canada rao khoảng 220. Ok, còn aftermarket thì mình nghĩ không có recommend đâu. Aftermarket thì something nó wrong. 2000 Toyota này 2017, tôi nghĩ là 2016, 17, 18 là giống nhau. 19 thì maybe cái model nó đổi nhau thì nó khác thôi, nhưng mà tôi nghĩ very much the same, similar. Ok, thì bây giờ tại sao mình thay cái valve này, mình nói rõ cho các bạn luôn. Cái valve này á, nó có tác dụng để nó open khi mà mình đổ xăng vô, nó không có bị stuck. Ok, nó on off, mình biết cái valve nó hư mình nổ máy lên, mình nghe cái valve nó kêu tích là cái valve nó work. Còn sometimes mà nó lock luôn á, nó không work, là cái valve nó bị hư. Cái valve này nó có tác dụng khi mà các bạn nổ máy lên, để ý cái valve nó hư á là cái xe mình nó sẽ bị khói đen, hoặc là sáng sớm mình nổ máy lên mình sẽ nghe hôi cái mùi xăng. Nó làm cho xe mình chạy nó giống như bị misfire, xe nó giật something nữa. Rồi còn một cái nữa, nó làm cho xe mình chạy bị hao xăng. Ok, thì khi thay cái valve này vô là bảo đảm xe chạy bớt hao xăng cái lợi mà chạy nó smooth hơn. Ok, thì bây giờ mình let's do together. Nó rất là dễ chứ không có khó khăn gì hết. Mình nghĩ mình làm cái video này khoảng chừng maximum là 10 phút trở lại. Mình sẽ hướng dẫn cho các bạn. Mình cần cái screwdriver với cái kìm thôi. Ok, rồi bây giờ mình sẽ chiếu gần cái video lại cho các bạn coi. Việc đầu tiên là mình mở cái cover này ra. Ok, xong bây giờ các bạn mà không biết cái valve nó nằm ở đâu á, mình sẽ chỉ cho các bạn đây. Đây là cái per valve, nó nằm ngay chỗ này. Ok, nó nằm ngay cho từ cái air filter mình với ngay cái intake này là nó bắt ốc đây nè. Mình không biết nữa đó, mình mở cái box ra, mình dờn cái valve này coi nó có chỗ nào nó giống là mình biết thôi. Rất là dễ, thấy không? Nó có con ốc ngay chỗ này luôn nè, ốc 12 đi với cái bracket luôn nè. Mở nó ra, thấy không? Rất là dễ luôn. Cái này các bạn ở nhà làm khoảng tôi nghĩ chừng 5 phút đồng hồ không tới nữa. Ok, để tôi bỏ ở đây. Đây là cái valve đây. Đây, chiếu thẳng vào đây. Việc đầu tiên các bạn muốn mà dễ làm tôi chỉ cho. Đây là cái ống này. Bóp cái ống này ra, giật nó ra, kéo nó ra, đẩy qua một bên. Ok, xong rồi ngay cái clip này, bóp nó vô, kéo nó ra, thấy không? Kéo nó ra. Cái này cũng vậy luôn nè, đây cũng là vacuum thôi, bóp nó vô, kéo nó ra. Ok, cái thằng này ngay chỗ này cũng kéo nó ra luôn. Lát nữa mình kéo cũng được. Mở con ốc này ra trước đây. Ốc này là con ốc 12. Đây là ốc 12 các bạn, socket 12, mở nó ra.
Ok, ở đây mình lấy ra, xong rồi mình giật ra chỗ này nè, thấy không, giật chỗ này ra, giật cái ra cái chỗ này cũng được. Ok, giờ mình giật nó ra luôn, xong mình thay nó. Cái này nó có tác dụng gì? Cái tác dụng thì nhớ luôn lần nữa là khi mà các bạn đổ xăng vô đề nó rất là chậm nổ. Ok rồi, cái này gắn vô cho loại, bắt cái này vô trước đi, ốc bắt sau. Rồi bắt bỏ cái này vô, cái ống này vô, em bỏ vô cho lại đây, thấy chưa? Ok, bóp với cái tay nè, rồi xong, bỏ này vô cho lại, đẩy đi vô. Make sure mình clip, mình đẩy nó vô, mình nghe cái cốc đàng hoàng. Ok, bây giờ đây một lần nữa tôi cho cái phạt coi, cái phạt đây, cái này là phạt cũ, bỏ ra. Bây giờ mình đẩy cái cover vô, thì form đẩy cover vô, đừng có quên là cái ống này nè, nãy mình mở ra, giờ mình gắn vô cho lại. Rồi xong, make sure coi nó còn sót cái gì nữa không. Rồi that's it. Rồi đè cái tay, hai cái tay xuống này xuống ha. Xong, bây giờ đây ra đây mình chào các bạn là coi như là xong. Hey, các bạn, bây giờ mình đã làm xong cái video này rất là lẹ. Bây giờ thấy không, cái này là cái nó gọi là, tiếng Anh nó gọi là cái pearl valve hoặc là canister và vacuum valve. Ok, nó có nhiều cách kêu lắm, mà most of the time là người ta gọi cái này là pearl valve. Nó còn một cái nữa nó nằm ở dưới cái thùng xăng, nó gọi là canister, cái van canister. Cái đó thường thường mà nó nổi engine light lên á thì các bạn thay cái đó. Còn cái này nó chỉ bị problem khi mình đổ xăng đầy vô, mình đề rất là chậm nổ, xe chạy nó giật giật nó bị hao xăng, cũng bị cái này. Bây giờ mình gắn cái này vô, bảo đảm chạy xe bớt hao xăng trở lại, nó rất là good. Ok, cái video mình chia sẻ coi như là xong. Nếu mà các bạn nào thắc mắc thì cứ send cái comment dưới hỏi mình sẽ sẵn sàng trả lời hết. Ok, everything engine light cái nào mình sẽ hướng dẫn cho các bạn, chỉ cho các bạn cách sửa. Ok, cảm ơn các bạn rất nhiều đã dành chút thời gian để theo dõi cái video của mình. Hẹn các bạn lại cái video kỳ tới. Bye.